nhạo rồi đấy. Quế đã chuẩn bị à? Đây này, không giờ rồi này. Bây giờ chưa? Không giờ rồi, hình như là điện thoại của mình hơi sớm một tí. Của em 59. 59, của em 59. Của mình nhanh nhanh. Của chị nhanh quá. 59 thôi. Có bên này à? 59. Đấy, đấy. Thấy chưa? Ở đâu? Đồ kia Ở bên kia. Bán bên kia. Ở đâu ra đấy? Ở đâu ra nhỉ? Như bán được sắp ủy ban à? Kia không phải. Kia là thị trấn bán. À, cái bọn nào ấy phải không? Bắn được phải không? Tấm Nam mới gặp quái trụ sở kia mà sao này đây chạy xuống dưới? Cái kia là ở thị trấn ở đâu ấy? Thị trấn thôi. Trụ sở à? Rồi ơi, trụ sở thị trấn. Thì có dân nào bắn Dân nhiều tiền, Sao doanh mà nghiệp. dân À, doanh nghiệp ấy nhỉ? Này, ở đây này, của mình đây này. Đến rồi đấy, không rồi đấy. Sao không thấy bán không nổ à? Kia bắt đầu lên. Ôi. Wow. Ui. Đẹp thế nhỉ? Không xem đâu. Mình nhìn trực tiếp hay hơn. Quay gì? Chẳng quay. Ôi đẹp thế. Thấy chưa? Đổi ngày phải đi xuống ngã tư làm gì? Để ở đây nó gần mà, bởi vì năm trước mình xem. Ui. Gần. Nó phát là rất cười này. Đẹp nhỉ? Sáng thế. Sáng. Yêu. mình gần đâu không ạ? Nhìn trực tiếp đẹp hơn qua điện thoại. Nhìn trực tiếp đẹp hơn. Qua điện thoại về thăm TV quay TV đẹp hơn. Má. Xem hội bắn pháo hoa Đà Nẵng kia quay trực tiếp đẹp. Cũng đẹp đấy, có lúc cũng đẹp đấy. Đẹp nhỉ? Như ban đầu. Đâu mấy của cuối cuối ấy. Thì nó có từng màn một chứ. Đấy, cũng đẹp. Màu đỏ thì. Đấy. Đấy. Bắt đầu chuyển sang màn khác. Đẹp nhỉ? Nhìn nó phụt từ gần góc lên đấy. Nhìn đã nhỉ? Nó phụt à? Chưa? Màu đẹp. Màn này có đẹp không? Ở đây nhìn rõ nhất đấy nhỉ? Ở đây rõ nhất mà. Vì là năm trước nó được xem. Đẹp chưa? Đấy, Đấy, đẹp. chắc là xem. Xem là không đẹp. Đẹp này. Rồi, Ở đây em nhìn được toàn cảnh. mình ở đây mới tầm bao quát, gần quá. Đẹp lắm. Đấy, làm gì là buồn thế? Người ta cúng củ từ lúc 11 rưỡi để đi xem pháo hoa mà. Ăn xong rồi Mà đâu thì đang bắn tới tận trong. Đúng mình đúng 11 rưỡi. khiếp nhỉ. Nhìn cụt ở dưới đây nhìn khiếp nhỉ. Tỏa ra.
ở nhà ấy. cắt đấy Ờ. chân vuông. Đi à. Đi à. À. Đây là đẹp đây. Đây không phải nó sáng rực trời ấy, cái nó màu rực. 10 phút cả hả? 5 chứ. 5 phút. 15 phút mà. 15 phút là Bà. Đi được đẹp chưa? Ôi dồi, quả kia cả. Quả này lên đẹp này. Quả khăn. Nhìn nó tốt quá. Đúng rồi. Không lên được. Ôi. Quả này lên đẹp Nhìn này. cái quả kiểu như là xịt ấy nhỉ? Nó lao nó phun lên nó để không nổ. Này. Ôi. Ôi à. Ôi à. Có người ở trong kia con thấy rồi. Nhìn nó lao ở dưới lên thấy khiếp. Này. Có người đứng đấy chụp. Có chứ. Ui, sáng. Ui. Đấy, của mình đấy, đấy. Ôi giời, càng Ui dồi. Cái úp thì cũng là nhỉ? ôi, khét lên đấy nhỉ. Mấy quả bây giờ nó lùi mấy chút. À. Nhiều quả xịt nhất là nó không Hết bao nhiêu tiền rồi? đốt. Bao nhiêu tiền nữa? Đốt tiền đấy. 160 triệu đấy. À, ôi dồi ôi. Toàn bộ không được bao nhiêu. Quả cuối đấy. Cuối rồi. Đấy, như này. Ôi, đẹp chưa? Mấy tầng luôn. Quả sáng chưa? Nhìn màu sáng sao? Phao sáng. Đấy, đẹp chưa? Đấy, đẹp chưa? Bông lúa. Thế rồi. Có quả xịt nhiều nhỉ. Thịt nhiều mà, thế nó phụt lên nhưng mà lại không ấy. Tiếng kìa. Thế á? Kiểu nó thế đấy. Mày xịt cho thịt vào nhá. Kịch bản. Trái tim kìa. Đấy hình trái tim kìa, đấy hình trái tim kìa. Đẹp cái hình trái tim ấy. Đấy, trái tim đấy. Tiếng nó phóng lên nhỉ. Đẹp chưa? Thế nào? Trái tim. Trái tim con bướm. Đẹp chưa? Wow. 1 phút nữa là hết. 15 phút cơ mà. Ôi dồi. Đẹp chưa? Đấy. Tiếp nhỉ? Ôi, đẹp nhỉ? Đẹp. Đi nhau. Không tàn. Ui, mũi. Dạ. Mũi đấy. Đấy. Đầu tiên thấy nó tỏa ra đây. Cái thị trấn nó bắn ra ấy. Thế thì nhập bắn này, bắn mấy phát? Bắn ở bên bảo là cũng thấy ở bên này. Cá nhân bắn trước của đấy, Chắc là doanh nghiệp rồi đó. doanh nghiệp đấy, doanh nghiệp bán thôi. Doanh nghiệp Mai Lợi. Doanh nghiệp. Khu đấy. Thế rồi. Thế rồi. Ôi. Rào hả? Mũi đẹp đấy. Đẹp nhỉ, thì không sao. Thiệt thòi ấy. Mà sợ tai nạn lắm mà. Ôi, mình qua đường mình còn thấy sợ.
từ lúc 1 giờ là đã phim âm rồi. Hết rồi. Chín rồi. Rồi. À. Ôi ôi. Lại lên phim. Ui, đẹp chưa? Đẹp chưa? Sáng rực trời. Ôi, nghe tiếng hổ đanh nhở? Hết rồi. Tiếp không? Sáng cả chứ mà bên đấy giật mình ấy cô nhỉ. Ui, này. Kiểu như chớp vậy nhỉ? Kìa. Ui, Nhà gần kia cũng tồi em nào. Lộn quá. Nổ to nhỉ? Ờ. Mình đứng rất xa nhá, nhưng mà nghe to là thế. Kìa cả, sao có quả nó cùng cao đấy. Hết rồi. Xong lâu thế, lâu hơn đợt năm kia lúc. Hết rồi. Cái cửa keo vậy. Tiếng chim ấy. Anh như là cái Bay như con đi. cái tiếng nó phóng lên đấy nhỉ. Hết. Đấy này. Tim ra. Ôi đẹp. Hết rồi. Chưa hết. Bây giờ 11 rồi. 11 rồi. Chắc là 15 phút rồi. Chắc 15 phút. Ê, như là nó bay về đây. Nhìn nó bay cao. Màu. Khói kia con nổ.